Xúc động, chú sóc chắp tay van xin để được uống nước. Đoạn clip được ghi lại tại Bắc Kinh, Trung Quốc. Sau khi trải qua đợt nắng nóng kéo dài, đã khiến cỏ cây muôn thú ở đây dần bị khô héo. Một chú sóc nhỏ dễ thương vì đã quá khát nước, nó không ngừng chạy theo người đàn ông cầm chai nước, chắp tay van xin nhiều lần. Chú sóc đi bằng hai chân sau, nó cho hai chân trước lên chắp vào nhau vái lạy, khiến người đàn ông thương cảm và cho nó uống hết chai nước dùng dở của mình. Sau khi thỏa mãn cơn khát, chú sóc nghỉ ngơi vài giây hồi sức rồi vội chạy về với gia đình.